Lý Lẽ đưa ra Cuồng Sâm liền vung tay túm lấy cổ tên Đổ Phường, nhưng sinh cơ chưa tận nên tên Đổ Phường vẫn cố gắng níu kéo lại. Xem ra bụng của Vân Tẩu to như vậy chưa chắc chỉ mang một đứa, thời khắc sinh tử này không nên nghĩ quá nhiều nữa. Chết có ai mà không sợ, nên tên Đổ Phường dù biết là nhẫn tâm nhưng vẫn phun ra những lời độc ác hỏng níu giữ mạng sống. Không công bằng, chúng ta thắng thua vẫn chưa thể phân. Ngươi nói vậy là sao? Ngươi làm sao khẳng định được trong bụng Vân Tẩu chỉ có một đứa con? Nếu ngươi muốn ta tâm phục khẩu phục thì rạch bụng chị ta ra chứng thực. Đổ Cường, những lời máu lạnh như vậy mà ngươi cũng dám nói ra ư? Ngươi có còn nhân tính nữa không vậy? Không làm vậy thì ta cũng phải chết, các người đừng có trách ta tội nghiệp. Ha, đã chơi là phải chơi tới cùng, hôm nay ta sẽ cho nhà ngươi thua tâm phục khẩu phục. Cuồng Sâm nghe Đổ Cường nói vậy cũng thấy có lý, hắn ta lập tức rút lấy thanh đao trên người y lao về phía Vân Tẩu. Hãy xem coi là 2 hay 1, tên điên này nói vậy mà làm thật luôn trời. Ôi, đừng có qua đây. Người đàn ông đi cùng đứng ra ngăn cản, nhưng ông ta thì làm sao mà cản nổi Cuồng Sâm. Một cái khoát tay đẩy văng ông ta ra, cũng là lúc một đao bổ thẳng hướng vào bụng của Vân Tẩu. Vân Tẩu la hoảng van xin, nhưng xin ai thì xin chứ đừng xin Cuồng Sâm chi cho phí lời. Đang lúc ngàn cân treo sợi bún này thì bỗng có một hạo kiếm khí từ đâu phóng tới đánh nát thanh đao trên tay của Cuồng Sâm. Hừ, là kẻ nào mà dám cản ông đây? Người tới đâu là Long Nhi, cậu ta đã mất tích bấy lâu nay sao hôm nay lại xuất hiện ở đây vậy cả? Ở trong ngôi nhà của Lạc lão bá, hai cha con họ lúc này đang nói chuyện với nhau. Hoài không nói nhờ cha đưa trả tiêu lại cho con, xem ra tín niệm phục thù của y vô cùng kiên định. Nhìn cái tiêu để ở trên bàn, gương mặt tươi như hoa của Tiểu Tiên giờ đây ủ rũ vô cùng. Y không muốn bất cứ ai cùng đi trên con đường chưa biết rõ kết hung, cho nên mới không chấp nhận con đó thôi. Khi cha con họ Lạc còn đang động viên nhau trong nhà thì bên ngoài chợt xuất hiện một người đẩy xe đi trong mưa tuyết. Ông ta trực chỉ hướng thẳng vào căn nhà mà đẩy xe tới, chắc muốn ở nhờ hay gì. Lạc lão bá, phiền lão bá đưa phong thư này cho ân nhân cứu mạng của tôi. Mong sao người đó đừng trách tôi chưa thể tận mặt nói lời cảm ơn. Gió tuyết bên ngoài đang lớn dần, Hoài huynh đệ cớ gì phải vội mà không ở lại đây thêm vài ngày. Cảm ơn, tôi có việc gấp phải đi ngay, xin cáo từ. Lạc lão lên tiếng giữ chân, nhưng lòng Hoài không đã quyết nên dù có trời sập thì anh ta vẫn cứ sẽ đi thôi. Nhưng vừa mở cửa bước ra thì mắt mũi anh ta đã trợn ngược lên hốt hoảng. Chiếc xe đẩy của người lạ mặt khi nãy bốc cháy ngùn ngụt đang lao tới cửa căn nhà như bay. Khi chiếc xe lao vào lập tức phát ra một tiếng nổ vang trời. Dị biến vừa tới, Lạc lão bá liền túm lấy vai của Hoài không kéo ngay đi. Lạc lão bá, là chuyện gì nữa vậy? Nguy hiểm, mau chạy, sao lại thế này? Nghe tiếng động lớn, Tiểu Tiên vội chạy ra xem, nhưng trước mắt cô ta giờ đây là thảm cảnh lửa cháy ngùn ngụt. Không ngờ Lạc lão bá lại là một cao thủ thâm tàng bất lộ như vậy. Hoài huynh đệ nhà ngươi lại nợ lão phu một món nợ ân tình rồi. Tiểu Tiên nhìn lên mái nhà thì đã thấy cha mình và Hoài không đang bay nhảy bên trên, chứng tỏ hai người không có bị tổn thất gì. Đứng trên mái nhà, Lạc lão ra liền buông lời nhờ vả Hoài không. Nếu ngươi nhất định đi thì hãy đưa tiểu nữ của ta cùng đi. Không được đâu, Lạc lão bá tôi. Hoài không lên tiếng thoái thác, nhưng Lạc lão bá liền nhảy vào họng anh ta ngồi. Không giấu gì ngươi, ta lánh cư ở đây là vì lần tránh kẻ thù. Ngươi nhìn đi, lửa càng lúc càng dữ, ngôi nhà này không lâu nữa sẽ chìm trong biển lửa. Lửa chính là gia huy của kẻ thù ta, hắn ta đã tìm tới ta rồi. Kẻ thù của lão bá là ai vậy? Trong giang hồ cao thủ biết dùng lửa thì rất nhiều, nhưng nói đến người dùng lửa giết người nhanh nhất phải kể đến hắn ta trước tiên. Hắn ta có tên là Hỏa Sát, đắc tội với hắn thì nhà cửa ắt sẽ cháy không còn một cọng cỏ. Thời gian vãn bối hành tẩu giang hồ còn ít, quả thật chưa hề nghe danh con người này, không biết người này cũng là cái tốt. Huynh đệ hãy nhớ đừng có đắc tội với hắn ta là được. Nói thật, ta vì lần tránh hắn mà nhiều năm nay đã phải sống bờ bụi lay lắt, cuối cùng phải chui rúc trên đỉnh núi tuyết này. Tưởng ở đây rồi sẽ được an toàn, không ngờ hắn lại tìm được đến nơi. Ta đã quá mệt mỏi với cuộc sống phải trốn và chạy này, nên lần này ta sẽ giải quyết cho xong mọi ân với oán. Điều ta không an tâm nhất lúc này lại là con nhỏ Tiểu Tiên. Lạc lão bá, bản thân tôi cũng có kẻ thù, e rằng Lạc cô nương cũng sẽ vì tôi mà chịu khổ. Hoài không vừa nói lời chối từ thì Lạc lão đã quỳ xuống van xin. Hoài huynh đệ, đây là tâm nguyện duy nhất của ta, mong là ngươi hãy chấp thuận. Lão bá, người đừng làm vậy. Vậy là ngươi đã chấp thuận rồi. Hoài không biết nói sao thì Lạc lão đã phóng người đi ngay. Ta đi thu xếp cho Tiểu Tiên, hai đứa bay phải lập tức đi ngay. Cha, đã xảy ra chuyện gì? Đừng hỏi nhiều, con hãy mau cùng Hoài không huynh đệ rời khỏi nơi đây. Lạc lão lao nhanh vào nhà dường như là để lấy đồ cho con gái, nhưng ông ta vừa vào bên trong đã có ngay một tiếng nổ phát ra. Đi cùng tiếng nổ là thân hình bệ phệ của Lạc lão bị đánh sập, cả tường văng ra bên ngoài. Nhìn thấy thảm cảnh, Tiểu Tiên hốt hoảng lao tới chỗ của cha mình,
Lạc lão thường ngày linh hoạt giờ đây như trái banh lăn tròn trên sân tuyết trắng. Cha làm sao rồi? Mặc sát cha, con hãy mau cùng Hoài huynh đệ đi khỏi đây đi, cẩn thận bên trên. Theo hướng tay Lạc lão một bóng người cũng phá tường phóng ra. Hê, Lạc lão đầu nhà ngươi thật là có phúc, chẳng ngờ ngươi lại có một đứa con gái mỹ miều như thế này đưa tiễn ngươi về với lòng đất. Người vừa đến vừa nói này chính là Hỏa Sát cừu địch của Lạc lão, nhưng một bóng người đã nhanh chóng bay tới cản trước mặt của ông ta. Ngươi dám cản ta sao? Kẻ cản ta đều phải chết. Thê tới bị cản làm Hỏa Sát không khỏi bực bội, hắn ta vung ngay nhuyễn kiếm ra tấn công kẻ phá đám. Người phá đám này không ai khác mà là Hoài Không. Hoài Không không hề e dè mà vung trường ra cản hết các đường kiếm của Hỏa Sát. Thấy dùng kiếm không si nhê gì, Hỏa Sát liền tung huyết hỏa liêu tràng ra tấn công ngay. Chiêu này tuy bá đạo tạo ra trường kình thành bàn tay lừa nhưng đã bị Hoài Không chế ngự ngay. Không những thế, Hoài Không còn tung trường phản kích làm Hỏa Sát phải thối lui ra sau. Vừa đặt chân xuống mái hiên, Hỏa Sát đã lên tiếng la làng. Kẻ nào dám nhúng tay vào chuyện của lão đây? Tại hạ là Hoài Không, tôi đã hứa sẽ chăm sóc tiểu nữ của ông ấy, hy vọng tiền bối đừng làm hại đến cô nương này. Hoài Không lên tiếng nhận việc trông giữ trẻ dùm thì Lạc lão bá như trút được gánh nặng, yên tâm chút hơi thở cuối cùng. Hoài huynh đệ, tiểu tiên nhờ cả vào ngươi. Lạc lão nói xong thì lăn đùng ra tắt thở. Tiểu tiên thấy vậy la khóc như mưa. Hỏa Sát thấy cừu địch vọng mạng thì há mồm ra cười lớn. Ha, Lạc lão đầu, dù ngươi tìm đến trợ thủ đắc lực nhưng đã trúng huyết hỏa liêu tràng của ta thì làm sao giữ nổi mạng chứ? Hỏa Sát dứt lời thì có hành động lạ. Ông ta xoay kiếm lại tự vẫn ngay tại chỗ. Hành động nông nổi này làm Hoài Không vô cùng kinh ngạc. Tại sao lại tự vẫn vậy chứ? Hỏa Sát nghe Hoài Không nói vậy thì cũng ngượng phun ra những lời tâm sự cuối cùng. Hồ, lão đầu họ Lạc này đã giết chết ái thê của ta. Ta đã không muốn sống từ lâu. Nhiều năm qua ta vẫn cố sống là để tìm giết hắn báo thù. Giờ đây đại thù đã báo, ta có thể đi theo vong thê của mình rồi. Nghe những lời này của Hỏa Sát, Hoài Không chỉ đứng chết lặng. Sự tình quả là chuyển biến quá nhanh. Chỉ trong chốc lát cả căn nhà đã chìm trong biển lửa. Lạc cô nương cũng ra phá nhân vong. Giờ đây cô ta chỉ còn lại một mình lẻ loi đơn chiếc. Mình làm sao cơ sâu thì bỏ mặc cô ấy được đây? Lạc cô nương hãy bớt đau buồn và chấp nhận sự thật. Hoài đại ca, chúng ta hãy lo an táng hai người bọn họ trước đi vậy. Người đã chết, ai thì ai phi chúng ta cũng không bình xét nữa. Nhưng tên Hỏa Sát này tuẫn tử theo vong thê xem ra cũng là kẻ hữu tình. Hai người vần hai cái xác tới gần một gốc cây to rồi hì hục chôn bọn họ xuống đó. Thuở bình sinh cha thích nhất là cái cây cổ thụ này, giờ đây con xin chôn cất cha ở đây. Hoài Không và Tiểu Tiên đang quỳ khóc trước hai nấm mồ thì bỗng có tiếng người từ phía sau bọn họ cất tiếng hỏi. Đã xảy ra chuyện gì ở đây vậy? Hoài đại ca, ân nhân cứu mạng của huynh đã tới rồi. Là huynh sao? Hoài Không quay lại thì không khỏi bất ngờ đến suýt bật ngửa vì người vừa đến này anh ta rất chi là quen. To be continued.